lò hơi ở Đồng Nai, chồng tôi đi làm ngày lễ vì muốn kiếm thêm tiền cho gia đình. Trong căn phòng trọ rộng hơn 6 mét vuông, 7 phụ nữ đã khóc nấc khi chồng, cha của họ gặp nạn trong vụ nổ lò hơi, mãi mãi không trở về. Sáng mùng 1 tháng 5, ngay khi nhận tin xảy ra vụ nổ lò hơi ở công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, Việt Nam có trụ sở tại 72 Đường Kiểm, ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, chúng tôi có mặt tại khu vực xảy ra tai nạn. Thông tin 6 người tử vong tại chỗ cùng nhiều người bị thương phải đến bệnh viện cấp cứu. Chữa trị vào đúng ngày lễ quốc tế lao động 1 đến 5 và gặp nạn khiến chúng tôi không khỏi xót xa. Trên đường tiếp cận hiện trường nơi xảy ra vụ nổ lò hơi, chúng tôi đi ngang qua một dãy phòng trọ và nghe tiếng khóc phát ra từ dãy trọ công nhân. Lại gần, trước mắt chúng tôi là hình ảnh 7 nữ công nhân và người thân của các nạn nhân xấu số đang khóc nức nở vì tai họa ập xuống gia đình họ. Chị Lương Tối Thiểu, vợ của nạn nhân Lò Văn Lòn, 37 tuổi, ngụ tỉnh Sơn La, nói rằng cũng vì muốn kiếm thêm chút tiền nên hôm nay dù là ngày nghỉ lễ nhưng chồng chị vẫn đến công ty làm việc. Tôi không tin được hôm nay anh đi làm và không bao giờ về với mẹ con tôi nữa, chị tôi nói trong nước mắt. Ngồi bên cạnh mẹ, đứa con gái của anh Lòn là bé LTL cũng khóc ngất, không nói được lời nào vì bố em đã ra đi quá bi thảm. Một người thân của anh Lòn kể cách đây 3 năm anh đưa vợ và 2 con gái từ Sơn La vào Đồng Nai kiếm việc làm. Gia đình 5 người cùng làm việc cho công ty sản xuất gỗ này. Anh Lò Văn Lòn làm ở bộ phận máy bả và là một người thợ siêng năng, hiền lành. Một công nhân làm trong nhà máy chứng kiến vụ nổ cho biết khi lò hơi phát nổ, anh Lòn đã bị sức ép của khí hơi hất văng vào tường, tử vong tại chỗ. Trao đổi với phóng viên về lý do công ty tổ chức làm việc ngày 1 tháng 5, ông Bùi Văn Hiền, một công nhân cho biết do công ty cần đơn hàng nên vẫn yêu cầu tăng ca, làm thêm vào ngày nghỉ. Ai có khả năng thì làm, công ty trả lương gấp đôi, ông Hiền nói. Được biết, nồi hơi phát nổ là nồi hơi dạng ống nước, có công suất sinh hơi 1.000 kg mỗi giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm. Trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4. Đến sáng mùng 1 tháng 5, lò hơi này tiếp tục được vận hành và đến 8 giờ 10 phút thì nồi hơi ở xưởng bán thành phẩm của công ty phát nổ, làm 6 người tử vong, 5 người bị thương, nhà xưởng hư hỏng nặng.